Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một công thức để làm món bánh tiêu phồng to rỗng ruột. Bên trong có rất nhiều rễ tre, mềm xốp, bên ngoài thì giòn. Bánh để nguội, thậm chí để qua ngày hôm sau vẫn mềm mà không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana. Để cho bánh có độ dai mềm, Hana sử dụng hai loại bột. Một loại bột mì đa dụng, Hana dùng 200g. Một loại là bột bánh mì, bột mì số 13, mình dùng 100g. Rây đều hai loại bột với nhau và để qua một bên. Hana có chia sẻ rất là nhiều công thức để làm bánh tiêu. Với công thức lần này, bánh để nguội hoặc để qua ngày hôm sau vẫn mềm mà không bị cứng, thì mình sẽ đi lấy trùng bột. Cho vào son 15g bột mì đa dụng và 80ml nước khuấy đều lên. Bắt son bột lên bếp, khuấy ở lửa vừa, cho tới khi hỗn hợp hơi sánh lại dưới đáy là mình tắt bếp. Nhấc son bột ra khỏi bếp, tiếp tục khuấy thêm 1 phút nữa để bột được mịn màng hơn. Hana đã từng chia sẻ cách trộn bột nếp bằng cách lấy trùng giống như công thức này. Bột sau khi để nguội rất là mềm dai và không bị cứng. Khi bột vẫn còn nóng, mình sẽ cho hết phần bột này vào tô bột mì và trộn đều lên. Để cho các loại bột được trộn đều với nhau, mình sẽ dùng hai tay, vừa chà vừa sát bột. Mình làm như vậy khoảng 5 phút, cho tới khi bột tơi ra giống như vụn bánh mì là được. Sau khi trộn bột xong, mình sẽ cho vào bột 3/4 muỗng cà phê bột nở, 3/4 muỗng cà phê men nở và trộn đều lên. Tiếp theo, mình sẽ chuẩn bị phần nước để nhồi bột. Nước thì Hana sử dụng nước ấm khoảng 35 độ C. Cho vào nước 60g đường cát, 25g sữa đặc có đường và 1 muỗng canh dầu ăn khuấy đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn đừng làm nước nóng quá, ấm ấm tay là được. Vì nếu nước nóng quá thì sẽ bị chết men, bánh không được nở. Với phần bột và phần nước như này thì bột bánh sẽ rất là mềm. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho nước vào một lần kẻo bột bị nhão. Mình sẽ cho nước vào từng chút một. Chỗ nào bột còn khô thì mình cho nước vào. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác, anh chị và các bạn gia giảm lượng nước cho vào. Nếu mà mình thấy nhão quá, mình có thể cho thêm khoảng 1 muỗng canh bột nữa là được. Nhưng đừng cho nhiều quá, vì nếu nhiều quá, bột bị khô, bánh không ngon. Bột bánh không khô cũng không nhão giống như của Hana là đạt. Bột bánh bây giờ rất là mềm, vì vậy mình sẽ đậy nắp lại và để cho bột nghỉ khoảng 5 phút để cho bột hút hết nước, giúp cho việc nhồi bột được dễ dàng hơn. Sau 5 phút, mình sẽ đem bột đi nhồi. Nếu cô bác, anh chị và các bạn nhồi tay, mình sẽ hơi khó một xíu vì bột rất mềm. Nếu mà mình nhồi bằng máy thì mình sẽ nhồi bột ở số thứ 2. Thời gian nhồi khoảng 15 phút cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn, đừng nhồi quá, kẻo bột bị chai. Sau đó thoa một ít dầu ăn vào tô, túm tròn khối bột lại và mình sẽ ủ bột nở gấp 3. Thời gian ủ tùy thuộc vào thời tiết của cô bác, anh chị và các bạn. Thông thường để ủ bột, Hana hay cho vào lò vi sóng. Thời gian ủ của Hana khoảng 1 tiếng 20 phút. Và đây là tô bột của Hana sau khi để trong lò vi sóng khoảng 1 tiếng 20 phút. Bột nở gấp 3, phồng to. Túm tròn khối bột lại khoảng 30 giây, giúp cho bột xẹp bọt khí bên trong. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng làm lâu quá, kẻo bột bị chai, bánh không nở tốt.
Chia khối bột ra làm 10 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 61 gram. Sau đó dùng tay túm tròn từng khối bột lại. Mình vừa túm mình vừa lật phần bột bên trong cho ra ngoài, giống như cách mình làm bột bánh bao. Một điều cô bác anh chị và các bạn cần chú ý là mình túm các mép bột lại cho thật kín. Vì nếu mà mình làm không kín một chút mình chiên dễ bị xì. Sau khi túm tròn khối bột lại xong, mình vo thêm một lần nữa cho khối bột thật là tròn và đem đi lăn me. Phần đáy của viên bột đặt lên mặt bàn thì cô bác anh chị và các bạn nhớ áo mè cho nhiều. Vì nếu mà mình làm không nhiều một chút mình lấy lên, bột dính dưới bàn, bánh dễ bị xẹp. Mình sẽ đậy khăn lên và để cho bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút, mình sẽ đi cán bột. Viên bột nào lúc nãy mình làm trước, mình lấy ra cán trước. Cô bác anh chị và các bạn nhớ áo một lớp bột áo phía dưới để một chút mình cán, bột không bị dính xuống bàn. Vì nếu bột dính xuống bàn lấy lên, bánh dễ bị xì. Bột bánh sau khi cán xong, Hana đo được khoảng 9 cm. Mình tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết các viên bột còn lại. Một điều nữa là cô bác anh chị và các bạn mình đừng áo bột phía dưới nhiều quá. Bột áo nhiều quá một chút mình chiên mặt bánh bị khô không được mềm. Khi cán xong viên bột cuối cùng, mình trở lại với viên bột đầu tiên. Lần này mình sẽ cán mỏng bột ra cho có đường kính khoảng 12 cm. Nếu cô bác anh chị và các bạn muốn ăn bánh tiêu bên trong có ruột nhiều thì 12 cm là vừa. Nếu muốn ăn ruột ít hơn, mình sẽ cán rộng hơn một xíu. Một điều đáng lưu ý nữa là cô bác anh chị và các bạn đừng cán mạnh tay quá, kẻo bột bị chai. Vì bột bánh rất là mềm. Mình chỉ cần nhẹ nhàng đẩy nhẹ phần cây lăn ra ngoài là được, không cần phải ấn mạnh. Bột sau khi cán xong, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ đậy khăn lại để tránh bột bị khô. Trong lúc cán bột, mình cũng nhớ chuẩn bị sẵn nồi dầu. Khi dầu sôi là mình đi chiên bánh. Nhiệt độ để dầu chiên thích hợp nhất là khoảng 165 tới 170 độ C. Phần bột nào cán trước thì mình chiên trước. Vì bột bánh rất là mềm nên mình thả vào son dầu không bị chìm. Sau khi thả vào xong, cô bác anh chị và các bạn liên tục dùng giá xối dầu nóng lên đều khắp mặt bột. Khi bột đã căng phồng, cô bác anh chị và các bạn dừng lại đừng xối nữa. Vì nếu mình tiếp tục xối như vậy, mặt bánh dễ bị tét. Mình tiếp tục lật mặt bột khoảng 30 giây một lần, cho tới khi bột dàn đều hai mặt thì mình vớt ra. Nếu cô bác anh chị và các bạn để ý những gì Hana chia sẻ, thì sẽ dễ dàng thành công với món bánh tiêu này. 10 cái căng phồng như 10. Khi chiên xong để bánh không bị xẹp thì mình đừng để bánh nằm mà dựng đứng bánh lên. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Bánh bên ngoài rất phồng to, bên trong rỗng ruột mềm xốp, bên ngoài giòn. Đặc biệt để nguội không bị cứng và có rất là nhiều rễ tre. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.